Nhung mến chào tất cả cô bác anh chị em gần xa đã quay trở lại kênh Nhung Đặng Family Cuộc Sống Hoa Kỳ. Đây là nhân đậu xanh sầu riêng mà Nhung mới vừa làm xong. Nhân sau khi xên xong thì rất là mềm mịn, không có bị tách dầu và đặc biệt là rất là dẻo, ấn tay vào cũng không bị dính tay. Nếu mà cô bác anh chị em nào có ý định làm món bánh trung thu nướng hoặc là món bánh nướng nên tham khảo công thức này để cho gia đình mình có một cái món bánh thiệt là ngon và có cái nhân thiệt là thơm ngon trong cái mùa trung thu sắp tới này. Thì Nhung xin mời tất cả cô bác anh chị mình cùng tham khảo và cùng vào bếp với Nhung nha. Ở đây thì Nhung chuẩn bị sẵn một bịch đậu xanh có trọng lượng là 342g. Đậu này đã bóc vỏ sạch rồi. Giờ Nhung sẽ cắt cho ra cái thau và Nhung sẽ đi vo thiệt là sạch qua nước. Mình vo đến khi cái nước trong lại là được. Nếu mà có thời gian thì mình sẽ ngâm qua đêm, còn không thì mình ngâm vài tiếng đồng hồ trước khi đem nấu cũng được. Và đây là đậu sau khi ngâm qua đêm nè cô bác chị. Giờ Nhung sẽ đem đi rửa xả ra cho thiệt là ráo nước ha. Sau đó Nhung sẽ cho ra một cái nồi lớn như thế này để mình đem đi nấu. Thì mình ngâm qua đêm á, đậu mình nấu sẽ mềm và nhanh hơn. Ở đây Nhung sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối để cho cái nhân mình đậm đà và ngon hơn. Đây Nhung cũng chuẩn bị sẵn 1 lít nước. Với trọng lượng đậu như thế này Nhung sẽ cho vào đây là 1 lít nước mình nấu. Tùy theo cái lượng đậu mà cô bác chị mình sẽ cho cái lượng nước khác nhau nha. Đầu tiên thì Nhung sẽ nấu ở lửa lớn. Bếp nhà Nhung 9 số, Nhung để số 9 luôn. Mình nấu lúc đầu khoảng chừng 2-3 phút để cho đậu nó sôi lên như thế này. Nhung sẽ vớt bọt cho thiệt là sạch luôn để cho cái phần nhân của mình sau khi làm xong á, cái nhân nó vàng bóng đẹp hơn. Đó, sau khi mà vớt bọt xong Nhung sẽ đậy nắp lại và lúc này Nhung sẽ nhỏ lửa ở số 3. Mình nấu đến khi đậu như thế này là được rồi nè. Để Nhung thăm đậu coi. Mình thăm đậu mình thấy đậu bóp và mềm tay như thế này là được rồi. Nhung sẽ nhắc ra ngoài để cho nguội chút xíu. Và Nhung sẽ dùng cái máy xay, mình xay mịn ra. Đó, hôm nay thì Nhung sẽ làm nhân đậu xanh sầu riêng. Ở đây Nhung có chuẩn bị sẵn vài múi sầu riêng rồi. Giờ Nhung sẽ lấy cái phần thịt thôi, mình loại bỏ cái phần hột đi. Nhung sẽ cho trực tiếp cái phần sầu riêng vào trong cái đậu xanh của mình luôn nè. Đó, thì với cái trọng lượng sầu riêng tùy theo cô bác chị mình thích ít nhiều ha. Giờ Nhung sẽ dùng cái máy cầm tay để Nhung xay. Còn ra nếu mà cô bác chị nào mình không có cái máy cầm tay giống Nhung á thì mình cho vào trong cái máy sinh tố mình xay cũng được nha. Ở nhà Nhung có cái máy xay cầm tay như thế này rất là tiện và rất là gọn luôn, mình rửa vệ sinh cũng sạch nè. Đó, sau khi mình xay xong thì cái hỗn hợp như thế này nè. Đó, rất là mịn. Nhung sẽ dùng cái chảo chống dính, Nhung cho hết cái phần hỗn hợp này ra chảo để mình đi xên nhân. Giờ thì Nhung sẽ đi chuẩn bị những cái nguyên liệu để mình cho vào trong cái phần nhân này. Trước hết thì ở đây Nhung sử dụng là 200g đường cát. Đường thì hôm nay Nhung sử dụng đường mịn để cho nhanh tan. Và đây là bột nếp thì Nhung sử dụng là 30g. Và nước thì Nhung sử dụng là có khoảng 30-35g. Mình cho chút xíu nước để cho mình hòa tan cái phần bột này thôi, không cần phải chính xác nha. Rồi bây giờ tới đây là cái phần dầu ăn. Nếu mà không có dầu ăn thì mình có thể thay thế bằng dầu dừa. Ở đây Nhung sử dụng là 50g dầu ăn. Bây giờ Nhung sẽ bật bếp lên để mình xên nhân nha. Lúc mình xên nhân cô bác anh chị mình nên là nhớ đứng tại bếp và khuấy đều tay, không có bỏ đi, mình bỏ đi là sẽ bị khét đó. Rồi giờ Nhung sẽ cho phần đường ở đây từ từ. Nhung sẽ cho đường vào trước để cho cái phần đường này tan hoàn toàn ở trong cái nhân của mình, để mình xên nhân cái nhân nó đều hơn và nó sẽ thấm đều cái phần đường, ngọt đều hơn. Thì đường ở đây Nhung sử dụng là 200g thì Nhung sẽ chia khoảng từ 3 đến 4 lần. Mình vừa cho vừa khuấy từ từ như thế này để cho đường tan đều. Đó, mình cứ nhẹ tay như thế này thôi. Đường này hôm nay Nhung chọn đường mịn á, nên khuấy nó cũng nhanh tan lắm. Đó, mình cứ tiếp tục khuấy như thế này. Lúc này thì mình cũng có thể để lửa ở trung bình lớn. Bếp nhà Nhung 9 số thì hiện tại bây giờ Nhung đang xên ở số 6. Sau khi mình cho hết hỗn hợp thì Nhung sẽ giảm lửa lại. Rồi tiếp đến Nhung sẽ cho vào đây là phần dầu ăn. Dầu ăn 50g mình đã chuẩn bị lúc nãy đó thì Nhung cũng cho vào đây từ từ luôn. Nếu mà có dầu dừa thì cô bác chị mình thay thế dầu dừa thì cái món nhân của mình sẽ thơm và ngon hơn. Nhung sẽ cho dầu ăn lúc đầu như thế này để dầu nó hòa quyện vào trong cái phần nhân của mình, không bị tách dầu sau khi mình xên xong. Đó, mình cũng cho từ từ giống như đường lúc đầu đó. Mình cho từ từ, mình khuấy đều tan rồi mình sẽ cho tiếp. Không nên cho một lượt một dầu vào đây thì dễ bị tách dầu lắm. Mình sẽ khuấy từ từ thôi ha, để cho dầu nó hòa quyện vào trong phần nhân.
Sau khi mình cho hết cái hỗn hợp dầu, đường vào đây thì mình khuấy lên khoảng chừng 2 đến 3 phút á. Thì khi dầu và đường tan hoàn quyện trong cái phần nhân á, thì lúc này Nhung sẽ nhỏ lửa lại nha. Lúc này Nhung sẽ nhỏ xuống khoảng số 3, số 4 thôi. Khuấy thêm khoảng 5 phút thì Nhung sẽ cho hỗn hợp bột nếp và nước lúc nãy mình hòa tan nè. Mình sẽ rưới từ từ vào trong cái phần nhân này luôn. Nếu mà không có bột nếp, cô bác anh chị mình có thể thay thế bột gạo hoặc là bột bắp cũng được nha. Bột khoai tây đều cũng rất là ngon. Đó, mình cũng tiếp tục cho từ từ giống như phần đường, phần dầu lúc nãy đó. Thì sau khi mình sên được khoảng 15 phút thì cái nhân như thế này nè, nó sệt lại như thế này nha. Nhưng mà lúc này chưa được. Mình sên đến khi mình thấy cái nhân mình vét lên như thế này nè, nó đứng là nó không có chảy tuột trở lại á, là mới thành công, mới đạt. Mình sẽ sên đến khi cái cây giác bột nào cô bác anh chị mình thấy không còn dính chút xíu nào trên cái miếng giác bột này á, thì lúc đó mới đạt. Rồi lúc này mình sẽ nhỏ lửa xuống khoảng số 2, số 3 nha. Rồi tiếp tục mình cứ đảo đều nhanh tay để không thôi cái nhân của mình nó bị khít dưới đáy chảo á. Lúc này cái nhân của mình cũng sắp đạt rồi, nên cô bác anh chị mình chịu khó mình đứng tại chỗ mình khuấy liên tục như thế này nha. Mình trộn, mình vét như thế này để cho cái nhân thiệt là khô và đứng nhân không có bị tuột trở lại. Lúc này phần nhân của mình bắt đầu chuyển sang màu rất là đẹp và cái mùi á, rất là thơm sầu riêng đậu xanh luôn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục mình sên ha. Mình cứ vét, mình trộn như thế này. Phần nhân của mình lúc này bắt đầu chuyển sang mềm dẻo rồi, coi như là sắp thành công rồi. Mình sẽ cố gắng mình đứng mình khuấy thêm khoảng chừng 5 phút nữa nha. Rồi lúc này cái cây giác bột mình thấy nè cô bác anh chị, không còn dính cái phần nhân lên trên cái miếng giác bột này nữa ha. Là coi như cái phần nhân mình đạt rồi. Bây giờ Nhung sẽ trộn sơ một lần nữa và sau đó Nhung sẽ mình cho ra một cái thố gì đó để mình bảo quản nha. Để cái nhân mình không bị khô. Lúc này cái nhân quá chừng đẹp luôn. Đó, và sau thời gian khoảng chừng 30 đến 45 phút mình sên nhân thì cái nhân như thế này. Nhung sẽ cho hết ra cái thố này ha. Mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được cả khoảng tuần luôn đó cô bác anh chị. Rất là tiện luôn. Giờ Nhung sẽ dùng cái màng bao thực phẩm, Nhung sẽ đậy trên bề mặt của cái nhân để cho cái nhân không có bị khô. Và chắc chắn thêm cái nhân không bị khô, Nhung sẽ đậy thêm một cái lớp màng bao thực phẩm nữa bên trên. Đó, để mình bao lại hết như thế này. Nhung sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Cũng có thể sử dụng liền hoặc là bỏ ngăn mát tủ lạnh. Và đây là cái phần nhân sau khi Nhung bỏ tủ lạnh một đêm nè. Ôi ôi, rất là mềm dẻo luôn cô bác anh chị ơi. Đó, đặc biệt là không có bị tách dầu, không có bị ra nước ha. Và cái nhân rất là dẻo, rất là mềm. Lúc này mình có thể tạo hình nhân, mình vò viên như thế nào đó, rất là tiện luôn, rất là dễ luôn. Đặc biệt cái món nhân này á, mình làm cái món bánh nướng trung thu. Thì đây là cách làm của Nhung, thì Nhung mong rằng cô bác anh chị nào có ý định làm bánh trung thu, bánh nướng thì nên tham khảo công thức này để cho gia đình mình có một món bánh thiệt là ngon trong mùa trung thu nha. Qua đây Nhung cũng xin gửi lời cảm ơn đến tất cả cô bác anh chị em gần xa đã yêu thương, ủng hộ và quan tâm đến video của Nhung. Thì một lần nữa Nhung mến chúc tất cả cô bác anh chị mình thật nhiều sức khỏe, thành công và mọi sự đóng góp ý kiến cô bác anh chị mình vui lòng để lại bình luận bên dưới video này, hoặc cũng có thể nhắn tin, email, Facebook cho Nhung. Nhung sẽ cố gắng trả lời trong thời gian sớm nhất và trong khả năng hiểu biết của Nhung. Nhung xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.